Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, trong cuộc sống những gì mắt ta nhìn thấy đôi khi chỉ là bề nổi của một tảng băng chìm. Ai có thể ngờ rằng một bữa tiệc thân mật giữa những người đồng nghiệp lại trở thành màn kịch đầy toan tính, dẫn đến những âm mưu bí mật đen tối sau lưng. Nhưng đúng như câu nói, trên đầu 3 thước có thần linh, nhân quả luôn luôn hiện tiền. Tất cả sự dối trá và lòng tham lam đố kỵ của lòng người đã bị phơi bày dưới ánh sáng của chân lý. Trong chương trình đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị câu chuyện cực kỳ hấp dẫn và lôi cuốn có tựa đề Lẽ đời của tác giả Phạm Thị Xuân. Và sau đây dưới diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Lẽ đời, tác giả Phạm Thị Xuân. Mấy hôm nay về đến nhà, vẻ mặt Bảo lúc nào cũng rầu rầu. Nhưng Bảo cứ im lặng không nói gì, thỉnh thoảng lại còn thở dài thườn thượt. Trước đây mỗi buổi tối Bảo đều xem bài vở của Thúy Hồng. Nhưng bây giờ ăn xong, Bảo lại lên giường nằm quay mặt vào vách. Mấy chậu cây cảnh trước đây Bảo chăm bẵm là thế, bây giờ anh bỏ bê, không cần tưới tắm gì cả. Dậu nhìn chồng, trong đầu đặt ra bao nghi vấn. Chẳng lẽ Bảo đang có bồ nhí bên ngoài, đang tìm cách xù vợ để đến với người tình chăng? Hay là ba mẹ Bảo lại đay nghiến Bảo vì cái tội Dậu chỉ sinh được 2 cô con gái? Hay là Bảo đổ đốn bài bạc nợ nần gì chăng? Tất cả giả thiết Dậu vừa chợt nghĩ đến hầu như không có cơ sở. Chỉ còn một lý do là ở cơ quan Bảo đang xảy ra chuyện. Mới 2 tuần trước đây, khi đi làm về, Bảo đã nhảy cẫng lên khoe với vợ: "Tôi được đề nghị bổ nhiệm chức trưởng phòng kế hoạch vật tư đấy." Dậu cười: "Thế lão trưởng phòng cũ đâu rồi mà ông được lên chức? Hay là lão chuẩn bị nghỉ hưu?" Bảo cười: "Bà thật là thông minh." "Đúng vậy, lão đã nhận được thông báo cho nghỉ hưu rồi. Chỉ sau 6 tháng nữa là lão nghỉ hẳn." Dậu thở phào nhẹ nhõm. Bao năm chờ đợi, bây giờ cũng đã được tọa nguyện rồi. Hôm nào nhà mình tổ chức ăn mừng một bữa nhé. Bảo ngăn lại: "Thôi, cứ từ từ đã chứ vội gì. Chưa gì mà đã tổ chức, người ta lại cười cho. Để hôm nào tôi chính thức nhận được quyết định đã rồi tính." Thế cũng được." Vậy mà chiều nay Bảo mới về đến nhà, quăng cái cặp lên bàn rồi đi vào phòng nằm, để nguyên đôi giày không chịu cởi ra. Dậu cũng mới đi làm về, nhìn chồng như vậy cô bực tức hỏi: "Ông lại có chuyện gì à?" Bảo lắc đầu: "Không, cũng không có chuyện gì." "Hay là ông bị bệnh gì? Hôm đi khám tổng quát, bác sĩ phát hiện ra bất thường à?" Bảo ngồi dậy: "Đâu, tôi vẫn khỏe mạnh bình thường, làm gì có chuyện bệnh tật." Dậu nhíu mày: "Không có chuyện gì, cũng không bệnh tật gì. Sao mà mặt ông khó coi vậy? Hay là ông đang có điều gì muốn giấu giếm tôi?" "Làm gì có." "Vậy thì ông nói đi, là chuyện gì? Có nói ra mới biết để tìm cách khắc phục chứ." Bảo cứ ậm ừ. Dậu quắc mắt nhìn chồng: "Này, hay là ông đang léng pháng với con nào, đang định lập phòng nhì bên ngoài phải không?" Bảo nhìn vợ, thở ra một cái rõ dài: "Bà cũng biết rồi, làm gì có chuyện đó." "Vậy thì chuyện gì?" "Thì chuyện bổ nhiệm trưởng phòng mà hôm tôi nói với bà đó." Dậu lập tức đến ngồi gần chồng: "Thế có gì không ổn à? Người ta không bổ nhiệm ông nữa à?" "Đâu, không phải thế." "Thế vậy thì sao? Sao ông cứ úp úp mở mở thế? Mệt ông quá." Bảo gật đầu: "Tôi nghe nói có người định tố cáo tôi về tội sử dụng bằng giả với lãnh đạo." Dậu nhíu mày: "Bằng giả? Bằng giả nào?" "Là cái bằng thạc sĩ mới nhận năm trước ấy." "Nhưng mà bằng đó do nhà trường cấp đàng hoàng, chứ có phải gian dối gì đâu." "Thì hồi đó tôi đi học bữa đực bữa cái, còn lại thì vẫn ở cơ quan làm việc, đặc biệt là những phi vụ của giám đốc. Ai cũng thấy điều đó. Cậu Phi ở phòng tôi hóng được có mấy tên xấu bụng định có ý kiến trong hội nghị lấy ý kiến bổ nhiệm để cho tôi ra rìa. Chúng có tố cáo ông thì có giám đốc đó, chẳng lẽ ông ta không che chở cho anh à?" "Nhưng có phải chỉ có giám đốc đâu, còn có cả ông Tấn bí thư. Hình như là ông ta không thích tôi,
Cái mặt ông ta cứ lạnh như băng ấy. Dậu gật đầu. Tôi có gặp lão ấy mấy lần, lão ấy có ghét ông, nhưng bọn chúng không có bằng chứng cũng làm gì được ông mà lo. Dù mình đi học không chuyên cần, nhưng mà nhà trường cũng đã cấp bằng rồi. Họ có đi thẩm tra gì đi nữa, nhà trường cũng không nói khác đâu. Bảo bĩu môi. Ôi giời, tưởng bà thông minh lắm. Đợi khi họ thẩm tra rồi thì còn cơ hội nào cho tôi nữa không? Hơn nữa kỳ này bên đảng ủy cũng về cử thêm lão Cường. Bà nghĩ xem có đáng lo không nào? Dậu chép miệng. Vậy à? Vậy là ông Tấn muốn chơi ông đây mà. Nhưng lão Cường ấy là ai thế? Bảo thở dài. À, lão ấy đang làm bên phòng nhân sự. Thế à? Im lặng một lát, Dậu lên tiếng. Ông không biết đứa nào định khui ông ra à? Bảo lắc đầu. Tôi không biết. Cậu Phi chỉ nghe mấy cậu ở các phòng ban bàn tán thôi. Mà biết thì làm sao được. Dậu cười khẩy. Thì dùng tiền để bịt mõm nó lại. Có ai chê tiền đâu nào. Thì vậy, nhưng mà chưa điều tra ra. Dậu suy nghĩ một lát rồi nói. Hay đó là người của lão Cường? Bảo lắc đầu. Chắc có lẽ không phải đâu. Mấy bữa nay tôi cũng có để ý lão ấy, nhưng không thấy lão có biểu hiện gì. Thế ông có gây thủ chuốc oán với ai không? Bảo chắt lưỡi. Muốn được việc cho sếp, đương nhiên, sao khỏi đụng chạm với người này người khác được. Dậu hừ một tiếng. Mấy người như lão Cường mới cần phải đề phòng. Nói cho cùng chắc lão đã có chỗ dựa. Nếu không sao lão lại được đề cử chức trưởng phòng tổ chức ngon ơ như vậy. Trong khi lâu nay ông đã là phó phòng rồi, cùng Cúc tận tụy với họ bao nhiêu năm. Đợi mãi bây giờ ông Nghĩa mới chuẩn bị về hưu mà họ lại muốn đá ông già. Không được. Bảo phân bua. Giám đốc cũng chỉ muốn đề cử tôi, kể cả ông Nghĩa cũng vậy. Nhưng ông Tấn với ông Học, một hai cứ giới thiệu lão với lý do lão có chuyên môn cao, đạo đức tốt nữa. Tôi cứ tưởng ngon ăn rồi, đâu có ngờ đối thủ lại xuất hiện như vậy. Dậu chống tay lên má chỉ chiết. Chuyên môn cao? Phòng kế hoạch vật tư mà cần chuyên môn cao cái khế gì chứ? Trong khi công việc này anh đã quen thuộc từ lâu. Lão Cường vào đó, liệu lão có làm ngay được không? Vậy mới nói. Tôi đã nói bà không hiểu à? Lãnh đạo đâu chỉ mình giám đốc, có phải muốn làm gì là làm được đâu. Dậu suy nghĩ một lúc rồi bảo chồng. Bây giờ tới lúc bỏ phiếu tín nhiệm chắc cũng không còn lâu, nên phải cố gắng xem có lật được tình thế không. Ông hãy điều tra xem lão Cường có điểm yếu nào không, có tham ô hổ hóa gì không. Bảo cười đau khổ. Ôi giời, ai chứ lão ấy thì không thấy có điểm yếu gì. Lão là người nghiêm túc, học hành đàng hoàng, làm việc đâu ra đấy. Lão chỉ là nhân viên, có phải trưởng phòng, phó phòng đâu mà tham ô. Thế lão có bồ bịch gì không? Không, ở phòng lão mấy người nữ đều trẻ trung xinh đẹp, mà chẳng thấy lão chọc ghẹo ai hết. Hết giờ là về thẳng nhà, chẳng thấy bù khú gì với ai bao giờ. Dậu chắt lưỡi. Lão trong sạch thế cũng khó nhỉ. Nhưng thế nào lão cũng có điểm yếu gì đó chứ. Tôi cũng không biết. Tự dưng trong đầu Dậu nghĩ ra một ý táo bạo. Dậu mỉm cười tự khen sự thông minh của mình. Bảo ngạc nhiên khi thấy nụ cười của vợ. Tôi đang lò sốt vó mà bà còn cười được à? Bà xem chuyện của tôi vui lắm hả? Dậu mỉm cười. Cô ghé tai chồng nói nhỏ, như sợ có ai nghe thấy. Mặt Bảo càng lúc càng giãn ra. Anh ta cười thích thú. Ôi giời, vợ tôi không ngờ bà lại thông minh tuyệt đỉnh. Có vậy mà bà cũng nghĩ ra được. Dậu bĩu môi. Ông tưởng tôi là ai chứ? Tôi mà không thông minh thì còn ai vào đây nữa. Nhưng mà quan trọng nhất là làm sao mà mời được lão ta về nhà mình. Còn hai đứa con gái mình nữa, không thể để chúng ở nhà chứng kiến mọi chuyện được. Dù sao cũng phải kín đáo một chút. Ok, bây giờ đang là thời điểm thích hợp. Tụi nhỏ đang nghỉ hè. Lúc nào ông mời được lão ấy đến đây, tôi sẽ cho hai con nhóc nhà mình về nhà ngoại chơi ít ngày. Hôm trước chúng đã xin phép mà tôi chưa đồng ý đấy. Bảo vẫn còn chưa yên tâm. Lâu giờ mình chưa hề mời lão, bây giờ tự dưng mình lên tiếng, liệu lão có nghi ngờ gì không nhỉ? Lâu giờ chưa mời, giờ mời thì có sao? Ông cứ nhiệt tình vào,
Tôi tin là ông sẽ có cách. Đừng có nói tôi lại phải bày cách cho ông đấy nhá. Bảo thích chí gật gù. Ừ, bà đã tin tưởng như vậy thì tôi cũng phải cố gắng chứ. Hai vợ chồng Dậu cùng bật cười. Tiếng cười to khiến hai cô con gái ngạc nhiên, hé cửa phòng ra xem. Thúy Nga chạy đến bên Dậu. Ba má có chuyện gì mà vui thế? Nói cho con biết với. Nhưng Dậu đã đẩy con gái ra. Còn nít con nồi, biết gì mà hỏi chuyện của người lớn. Vào trong phòng học bài đi. Thúy Nga bỏ đi, nhưng bỗng con bé quay lại nhìn Dậu, đôi mắt rơm rớm nước. Con hỏi vậy mà ba má cũng mắng con ghét má. Hình như Dậu thấy mình cũng hơi quá, cô dịu giọng. Má xin lỗi. Nhưng Thúy Nga đã chạy nhanh vào phòng và đóng sập cửa lại. Dậu quay sang nhìn chồng, hai đứa chỉ còn biết lắc đầu. Cuối cùng Bảo cũng mời được Cường đến nhà chơi vào chiều thứ Bảy. Cường không nghi ngờ gì, lại còn cảm ơn thiện ý của Bảo. Xem ra cậu chàng này về chuyên môn thì thông minh, nhưng ra đời vẫn còn nai lắm. Bảo nghĩ như vậy và cười thầm một mình. Ngay tối hôm đó, Bảo đã báo ngay với vợ và bắt đầu triển khai kế hoạch đón khách. Từ tối hôm trước, Dậu đã thông báo cho hai cô con gái chuyện cho phép chúng về ngoại mấy ngày. Nhưng hình như cả hai đứa đều không mặn mà lắm về chuyến đi chơi này. Thúy Nga thì bảo: chiều mai nhóm con có kế hoạch đi biển rồi, thôi hôm khác về ngoại nghe má. Còn Thúy Hồng thì phụng phịu: sáng mai con bận học tiếng Anh ở trung tâm rồi. Nếu con mà nghỉ cuối tháng thì sẽ thua các bạn. Con mà có điểm thấp thì sẽ không được cô giáo tặng phần thưởng đâu. Dậu quát con: sao hôm trước cả hai đứa một hai xin má về ngoại, bây giờ má cho về thì lại lý do lý chấu thế hả? Mẹ đã điện với ngoại rồi, hai đứa không chịu về, má biết ăn nói với ngoại sao đây? Thì tại má không nói trước chứ. Ngày mai đi mà hôm nay má mới nói. Con đã nhận lời bạn con rồi. Dậu trừng mắt: thì con chỉ cần gọi điện cho bạn là được, bảo là con bận rồi. Mệt má quá. Hôm khác chúng con về ngoại cũng được mà, đã hết hè đâu má. Không được, má đã hẹn với ngoại rồi, ngày mai hai đứa phải về. Má. Dậu nhìn Thúy Nga: má gì mà má? Con coi bà ngoại trọng hơn hay bạn con trọng hơn? Thúy Nga cúi đầu không nói gì. Dậu quay sang Thúy Hồng: tháng này nếu cô giáo không thưởng, con muốn gì má thưởng cho. Tháng này nếu cô giáo không thưởng, con muốn gì má thưởng cho. Thúy Hồng reo lên: thật nha má. Quyết định rồi, hai đứa chuẩn bị ngày mai khởi hành. Dậu chốt lại một câu, cho dù hai cô con gái có bằng lòng hay không. Xong Dậu vào phòng thở phào nhẹ nhõm. Tụi nó mà không chịu đi thì kế hoạch của Dậu xem như tiêu tùng. Đêm đó Dậu và cả Bảo đều không ngủ được. Cả hai đều thao thức chờ trời sáng. Mới 6 giờ, Dậu đã gọi hai cô con gái dậy, không cho Thúy Hồng ngủ nướng thêm một chút nào nữa. Xe taxi đã đợi sẵn ở bên ngoài. Cả nhà lục đục lên xe. Thúy Nga không nói không rằng nhảy lên ngồi ở băng xe sau. Dậu mắng: con nhìn lại con kia kìa, đi chơi chứ làm gì mà mặt mày bí xị thấy ớn. Không muốn đi thì ở nhà đi. Bảo nhìn con: có gì đâu mà buổi sáng đã mắng con. Buổi sáng bà thức chúng dậy sớm nên mặt chúng kém tươi chứ gì nữa. Dậu quắc mắt: ông thì lúc nào cũng bênh con, làm vậy nó còn coi ai ra gì. Ôi bà nói gì mà nặng nề thế. Tôi chỉ nói sự thật, có phải không Thúy Nga? Thúy Nga đành cười gượng. Bảo cười theo: đó, bà thấy chưa? Xe đi khoảng hơn 1 tiếng đồng hồ thì đến nơi. Dậu bảo tài xế dừng lại trước một ngõ vào. Ngõ hẹp sợ xe không chở đầu được, nên cả nhà đành phải xuống xe đi bộ một đoạn. Chẳng mấy chốc nhà bà ngoại Thúy Nga đã hiện ra. Thấy hai cô cháu gái, má Dậu chạy ra đón, ôm đứa này nựng đứa kia. Dậu cười: con gửi hai đứa cho má nghe. Má Dậu cũng cười: gửi bao lâu cũng được. Các con vào nhà đã, má đã chuẩn bị điểm tâm rồi. Dậu lắc đầu: thôi, xe đang chờ chúng con ở ngoài ngõ, chúng con đi ngay đây, không kịp ăn đâu. Má cho tụi nhỏ ăn giùm con. Má Dậu kêu lên:
Hai vợ chồng bay làm gì mà lật đật vậy? Đã đến đây rồi thì ở lại đã chứ. Bảo cười cười. Dạ hôm nay thì không được rồi. Chiều mai chúng con sẽ quay lại, lúc đó sẽ ở lại lâu hơn ạ. Thúy Hồng nhăn mặt. Sao má bảo cho hai chị em con chơi 2 ngày? Bảo ôn tồn. Thì 2 ngày còn gì. Thứ hai ba mẹ đi làm sao mà đón con được? Thấy vẻ mặt không vui của con, bà nói thêm. Hay là ở lại đến hết tuần, thứ bảy ba mẹ sẽ đến đón. Nhưng mà thứ tư con có lịch học thêm rồi. Vậy thì thôi, chiều mai ba mẹ sẽ đến. Dậu giục chồng. Thôi thôi, đi cho rồi. Nói chuyện dài dòng làm gì? Chuyện gì quyết là quyết. Ông lúc nào cũng dây dưa. Má Dậu mắng. Con này, ăn nói với chồng như vậy à? Dậu le lưỡi bảo cười. Không sao má ạ. Thôi chúng con đi đây. Các con đi đi. Hai vợ chồng lại đi bộ ra. Ngoài ngõ chiếc xe taxi vẫn chờ sẵn. Vợ chồng Dậu lên xe. Dậu bảo người tài xế. Cho xe chạy nhanh một tí em nhé. Dạ vâng được chị ạ. Chiếc xe bon bon trên đường. Hai vợ chồng không nói với nhau điều gì, nhưng trong đầu mỗi người đều nghĩ đến kế hoạch chiều nay. Xe dừng lại trước cổng nhà, cả hai mới giật mình bừng tỉnh. Dậu trả tiền cho tài xế rồi hai vợ chồng xuống xe. Dậu mở cổng bước vào nhà rồi bảo chồng. Ông ở nhà dọn dẹp nhà cửa nhé. Tôi vào thay quần áo rồi phải đến đây một lúc. Bảo gật đầu nhưng lại hỏi. Nhưng bà đi đâu vậy? Sao không ở nhà phụ tôi? Dậu cười. Thì tôi đi gặp nữ chính trong buổi tiệc chiều nay. Có tin được không? Sao lại không tin? Tôi mà đã nhắm vào là trúng cái phóc. Ông khỏi lo. Dậu vào phòng thay quần áo, nhưng khá lâu mà vẫn chưa thấy ra ngoài. Bảo định vào nhắc nhở Dậu thì nghe Dậu đang gọi điện với ai đó. Thỉnh thoảng lại cười hí hố. Bảo không vào phòng nữa, chỉ tò mò đứng sát cửa để nghe Dậu nói chuyện. Nhưng giọng Dậu hơi nhỏ, chỉ có tiếng cười là to, nên Bảo chỉ nghe tiếng được tiếng mất. Bảo định mở cửa vào thì thấy Dậu đang trở ra, mặt mày hớn hở, tay vung cái túi xách. Dậu trố mắt nhìn thấy chồng đang đứng trước cửa. Dậu cười nửa miệng. Ông nghe lén tôi đấy à? Tôi không ngoại tình, cũng không bán đứng ông đâu. Bảo suy tay. Đâu có, tôi vào giục bà đi đâu thì đi sớm về sớm. Thế ông còn chưa quét dọn nhà cửa à? Đây, tôi đi làm ngay đây mà. Ok, tôi đi đây. Tôi mà chưa kịp về thì ông bắc giùm tôi nồi cơm nha. Được rồi, bà đi đi. Dậu đi rồi, Bảo bắt đầu xoay trần ra với công việc ở nhà. Nào là chùi bụi trên tủ, bàn ghế, giường chõng, rồi lau nhà từ trên xuống dưới. Công việc này thỉnh thoảng Bảo lại phụ vợ, nói là để thư giãn gân cốt. Hai cô con gái từ trước đến giờ Dậu không cho giơ tay làm công việc này để con phải học. Ngày xưa Dậu ham chơi nên bây giờ chỉ có cái bằng cao đẳng kế toán. Mà cái bằng đó Dậu cũng chỉ mới nhận được 2 năm nay sau khi cơ quan cử cho đi học tại chức. Bởi vậy Dậu muốn hai con gái mình sau này phải có bằng tốt nghiệp đại học, chứ không phải như Dậu bây giờ. Dậu rất quan trọng chuyện bằng cấp. Như Bảo đó, vì học hành lơ mơ nên ngay cả cái bằng thạc sĩ tại chức cũng bị người ta truy vấn. Bảo chùi dọn nhà cửa xong xuôi, Dậu vẫn chưa về. Bảo nhìn lên đồng hồ đã quá 10 giờ rồi. Bảo lại xuống bếp cắm nồi cơm điện rồi mở tủ lạnh ra xem có gì không. Rất nhiều thức ăn đã được Dậu đi siêu thị mua từ chiều qua. Bảo nhìn một lúc rồi quyết định nấu canh thịt bò với thơm, đồ chả trứng gà nữa là xem như xong. Chỉ có hai người bày biện gì nhiều thêm mệt. Quan trọng nhất vẫn là chiều nay. Bảo vừa dọn cơm và thức ăn lên bàn thì Dậu cũng vừa về. Dậu cười. Ông đã nấu ăn xong rồi đấy à? Ông giỏi thiệt đó nghe. Bảo ngồi vào ghế. Thì xong việc rồi nên tôi nấu ăn luôn. Bà đi có được việc không? Dậu ngồi đối diện với chồng. Ông yên tâm, đầu vào đó rồi. Chuyến này mà lão Cường mà không sập bẫy, tôi đi đầu xuống đất cho ông mà xem. Bảo nhìn vợ. Chắc chắn chứ, không có trở ngại gì chứ? Quá chắc đi chứ. Ông đừng có thần hồn nát thần tính nữa. Có lần nào tôi ra tay mà việc gì không thành công đâu mà. Bảo xới cơm và 2 bát, đưa cho Dậu 1 bát.
Hai cô con gái đi rồi nên hai vợ chồng vừa ăn vừa thảo luận lại kế hoạch Dậu đã thảo ra hôm trước rôm rả. Bảo thở phào nhẹ nhõm rồi nói với vợ: Lão Cường hẹn tuần sau sẽ mời tôi đến nhà lão chơi. Thế rồi ông trả lời sao? Bảo cười khà khà: Đương nhiên là tôi vui vẻ nhận lời rồi. Nhưng có qua hay không thì bà nói thử xem. Sau tối nay lão có còn gọi tôi nữa không? Tội nghiệp lão Cường, lão quá ngây thơ. Dậu bĩu môi: Đến giờ mà ông còn tội nghiệp cho lão nữa à? Nói vậy thôi, chứ lão Cường mà không đỏ thì tôi đỏ. Vậy là bắt tay vào nghen, không ân hận gì nghen. Đương nhiên rồi, bà còn hỏi làm gì? Dậu cũng đã ăn xong, cô quay sang chồng: Nào, ông ăn nhanh lên để tôi còn dọn. Thôi được rồi, bà dọn đi, tôi cũng ăn xong rồi. Dậu bưng chén bát xuống bếp rửa, còn Bảo vẫn ngồi ở bàn ăn, chậm rãi xỉa răng rồi rót nước uống. Khi Dậu xong việc trở lên vẫn thấy Bảo ngồi ở bàn. Dậu kéo tay chồng: Thôi đi ngủ thôi, để còn chiến đấu chứ. Được rồi. Nhưng nằm giường rồi, Bảo mắt vẫn mở thao láo nhìn lên trần nhà. Dậu nắm tay chồng thông cảm: Này, ông không ngủ được à? Hồi hộp lắm có phải không? Cũng có chút hồi hộp. Không sao, ngủ tí đi, hẹn tận 4 giờ cơ mà. Nhưng nằm mãi không ngủ được, đồng hồ mới 1:30, Bảo đã ngồi dậy. Bảo nhìn sang bên, Dậu vẫn đang ngủ ngon lành. Bảo rón rén xuống giường không để Dậu thức giấc. Bảo ra phòng khách, cũng là căn giữa của ngôi nhà 3 gian. Đến gần bộ bàn ghế, sắp xếp lại mấy cái ly, mấy cái dĩa, xem lại lọ hoa cắm trên bàn đã vừa mắt chưa. Mãi đến 2 giờ Dậu mới dậy. Cô chắt lưỡi: Cái ông này làm gì mà dậy sớm thế? Dậu đi súc miệng rửa mặt rồi cũng lên nhà trên với chồng. Bảo vẫn cứ đi lui đi tới, rồi lại đưa mắt nhìn ra ngoài cổng. Nhưng hãy còn quá sớm nên vị khách Bảo đang chờ vẫn chưa tới. Dậu thở hắt ra: Ông ngồi yên một chỗ cho tôi nhờ với. Làm gì mà cứ đi đi lại lại rối cả mắt. Đến giờ thì người ta sẽ đến, ông nôn nóng làm cái gì? Mệt ông quá đấy. Bảo cười gượng: Lúc trước mình bảo lão là lúc 3 giờ chiều cho rồi. Dậu gắt: Tới sớm thế thì còn làm ăn được gì? Ông thật là... Bảo thở ra: Mấy chuyện này đúng là tôi không bằng bà. Biết không bằng thì cố lên chứ. Một lát sau khi Bảo tản bộ ra cổng thì thấy một cô gái ngồi trên chiếc xe quay đang tần ngần nhìn vào trong. Thấy Bảo, cô gái xuống xe mỉm cười. Bảo hỏi: Em tìm nhà ai à? Cô gái nhìn Bảo: Dạ, anh có phải là anh Bảo chồng chị Dậu không ạ? Bảo gật đầu. Cô gái nói tiếp: Em được chị Dậu gọi đến ạ. Nghe vậy Bảo vội mở cửa cho cô gái vào, vừa nói: Thế à, em vào nhà đi. Em là Vân Anh có phải không? Dạ, anh biết tên em rồi à? Dậu đã nói cho anh biết. Dậu nghe tiếng chồng nói chuyện bên ngoài thì đi ra xem. Thấy cô gái, Dậu reo lên: Vân Anh, em đến rồi đấy à? Rồi Dậu đến cầm tay Vân Anh như vẻ thân thiết lắm. Dậu lên tiếng giới thiệu: Ông Bảo, đây là Vân Anh, em họ của tôi ở dưới quê. Còn giới thiệu với em gái, đây là Bảo, chồng chị. Bảo cười: Hai anh em đã nhận ra nhau rồi, bà không cần phải giới thiệu đâu. Bảo nhìn kỹ Vân Anh và khá hài lòng. Cô gái có lẽ hơn 20 tuổi, cao ráo, da trắng, mặt mày cũng dễ coi nhưng trang điểm hơi đậm. Cô mặc một chiếc váy kẻ sọc ngắn, để lộ đôi chân dài trắng muốt. Đúng là gu của Bảo. Nhưng bây giờ em gái phải đón tiếp Cường, nên nhìn phải dịu dàng, quê mùa càng tốt. Bảo ghé vào tai vợ nói nhỏ. Dậu gật gù rồi nói với Vân Anh: Này, em ra đằng sau, chị nói cái này. Dạ. Dậu dẫn Vân Anh đến nhà bếp rồi bảo: Em rửa mặt đi, chỉ trang điểm nhẹ nhàng mới nhận ra chân quê chứ. Chị có chuẩn bị cho em bộ bả ba, hy vọng là đúng size của em. Em rửa mặt rồi lên thay quần áo. Vân Anh cười cười:
Có sao không chị? Em thấy cứ lo lo ấy. Dậu nhíu mày. Em không phải lo. Em có mất mát gì đâu. Với lại anh chị luôn ở bên em hỗ trợ cho em mà. Vân Anh hít vào một hơi thật sâu. Thật ra em cũng đắn đo lắm. Nhưng em cần tiền gấp nên mới nhận làm. Đây là lần đầu tiên em làm chuyện này đó chị. Thì chị cũng lần đầu nhờ người làm chuyện này. Em yên tâm đi, chị không để em thiệt đâu. Gã đó bỏ ra bao nhiêu, chị sẽ đưa hết cho em, cộng với tiền chị đã thỏa thuận. Vân Anh chớp chớp mắt. Dạ em cảm ơn chị. Dậu dẫn Vân Anh xuống phòng hai cô con gái thay quần áo. Bộ bà ba vừa vặn bó sát thân hình làm Vân Anh có vẻ vừa dịu dàng đằm thắm, vừa khêu gợi. Dậu có vẻ hài lòng lắm. Không ngờ lại mặc vừa như thế. Vân Anh cười. Vâng, chị có con mắt nhìn thật. Dậu ngắm nghía Vân Anh một hồi rồi chắt lưỡi. Hồi còn trẻ, chị cũng xinh đẹp và nóng bỏng như em bây giờ đấy. Chị đang khen em đấy à? Tất nhiên rồi, nhưng da chị chỉ không trắng bằng em thôi. Chị giàu thế này, ít bữa chị đến spa tắm trắng, da chị sẽ đẹp ngay thôi mà. Thế à? Có thể làm trắng da ở spa cơ à? Dạ, lúc nào chị cần em sẽ giới thiệu cho. Ừ, ok. Bảo đi lui sau nhà gõ cửa phòng. Hai chị em nói chuyện gì mà lâu vậy? Thế nào, thống nhất được mọi việc rồi chứ? Dậu mở cửa. Ông yên tâm đi, ông cứ đi lên nhà trên đi. Bảo lại sốt ruột. Sao chưa thấy lão đến? Lão mà không đến thì kế hoạch xem như là đi tòng đấy. Dậu trừng mắt. Phỉ phui cái miệng ông. Chưa đến 4 giờ mà ông sốt ruột cái gì chứ? Tôi chuẩn bị một chút cho ngay món khai vị. Tí nữa ngồi luôn khỏi lục đục dưới bếp. Quay sang Vân Anh, Dậu hỏi. Em có biết làm món bò bít tết không? Vân Anh lắc đầu. Dạ không, em không biết. Thế không sao. Thế tí nếu chị làm chưa xong, em ngồi với anh Bảo tiếp khách hộ chị. Chị làm xong sẽ lên với em. Dạ vâng ạ. Hơn 4 giờ, Cường mới tìm được đến nhà. Vừa thấy Cường dắt xe qua cổng, Bảo đã mừng rỡ chạy ra. Cậu Cường đã đến đấy à? Mời cậu vào nhà. Cường bối rối. Xin lỗi anh, tôi tìm mãi mới tìm được nhà. Bảo cười. Ui, nhà tôi ở trong hẻm nên khó tìm là phải. Cậu đến là tốt rồi. Xem có đứa nào còn dám nói gì anh em mình nữa không? Cường cũng cười. Đúng vậy, nên anh mời là tôi thu xếp đến ngay. Rồi cậu vào nhà đi. Dạ được anh. Dậu nghe tiếng chồng cũng vội lên nhà trên. Hôm trước có lần Dậu cũng có gặp Cường một lần, nhưng cô không để ý anh lắm. Hôm nay Dậu mới nhìn rõ người đồng nghiệp của chồng. Có lẽ Cường trẻ hơn Bảo vài tuổi. Anh có dáng người dong dỏng cao, da trắng, cặp kính cận luôn trên mắt ra vẻ tri thức. Tự dưng Dậu thấy có chút cảm tình, nhưng Dậu vội gạt ngay đi suy nghĩ ấy. Dậu chào. Mời cậu ngồi chơi uống nước. Cường mỉm cười. Dạ cảm ơn chị. Hai người đàn ông ngồi vào bàn đối diện nhau. Dậu phân trần. Cậu ngồi tạm ở đây nhé. Tụi tôi định mua bộ salon mà vẫn chưa rảnh được. Cường nhìn bộ bàn ghế chữ hờ vẫn còn mới, mỉm cười. Bộ bàn nhà chị hãy còn mới, lại phù hợp với kiểu nhà ba gian. Chị thay salon có khi lại không hợp chị à. Nhà tôi cũng dùng loại bàn này mà. Thế à, nhà cậu có ở gần đây không? Cũng cách tầm 2 cây số chị à. Tôi nghe ông Bảo nói về cậu lâu rồi, giờ mới gặp. Cậu còn phong độ hơn tôi nghĩ đấy. Cường cười. Chị quá khen. Không, là tôi nói thật đó. Vợ cậu chắc hạnh phúc lắm. Thế cậu có mấy cháu? Dạ 2 cháu đều là con trai. Ôi giời, nhất cậu rồi đấy. Tôi cứ mong mãi mà lần nào cũng là công chúa hết. Cường an ủi. Ôi trời, thời đại này trai gái gì cũng giống nhau chị ạ. Vợ tôi cũng thích một cô con gái mà lại không được đấy. Ôi dào là mình nói thế. Chứ các ông bà mà không sinh được con trai là cứ phải bị ăn mắng đấy cậu ạ. Như nhà tôi đây này. Bảo e hèm một tiếng ngắt lời vợ. Này bà không rót nước mời cậu Cường đi à? Dậu cười tươi. À xin lỗi cậu Cường nhá. Mãi nói chuyện tôi quên khuấy đi mất. Dậu với lấy bình trà, bỏ ít trà rồi đổ nước sôi vào ủ. Rồi Dậu quay xuống dưới nhà gọi. Vân Anh ơi, mang bia lên mời khách giúp chị với.
Vân Anh khệ nệ mang lên mấy lon bia và phích đá. Cô chào Cường vẻ e thẹn. Dạ em chào anh ạ. Cường gật đầu chào lại. Anh đang phân vân về sự có mặt của Vân Anh thì Dậu lên tiếng. À, đây là em họ của tôi ở quê. Nó đang đi học cao đẳng trên này. Cuối tuần nên ghé nhà anh chị chơi. Cường hỏi xã sao. Thế tuần nào cô cũng ghé đây à? Dạ, lúc nào bận về quê thì em mới không ghé ạ. Vân Anh trả lời lưu loát làm Dậu rất hài lòng. Rồi Vân Anh lễ phép. Em xin phép xuống dưới ạ. Nói rồi Vân Anh đi lui nhà sau. Dậu pha trà ra 2 tách cho 2 người đàn ông rồi đứng lên. Mời hai anh em uống trà rồi tiếp tục nói chuyện. Hay là uống bia cho mát nhá. Chị em chúng tôi xin phép vào bếp. Tí nữa sẽ cùng lên ạ. Cường xua tay. Cảm ơn chị. Hôm nay tôi chỉ qua chơi cho biết nhà. Không dám làm phiền anh chị. Chị cứ ngồi đây nói chuyện cho vui. Cả cô em kia nữa ạ. Bảo cười. Cảm ơn cậu Cường không khách sáo. Lần đầu tiên cậu đến nhà tôi, chúng tôi không thể xuề xòa quá được. Hai người đàn bà đã vào bếp. Dậu có vẻ hơi bồn chồn, khác hẳn lúc đang còn ở nhà trên. Dậu hít một hơi thật sâu rồi nhìn vào Vân Anh. Này, em nhớ lời chị dặn rồi chứ? Dạ. Em đã chuẩn bị xong mọi thứ rồi phải không? Dạ, chị yên tâm. Dậu đưa cái mâm đựng đồ ăn, chén đũa đã chuẩn bị sẵn cho Vân Anh. Em bưng đồ lên trước đi, chị lên sau ngay. Dạ. Vân Anh lên nhà trên, cô đặt mâm xuống bàn, bày biện các món ăn ra một cách khéo léo. Xong cô cầm lại mâm và nhỏ nhẹ. Em mời hai anh dùng ạ, em xin phép. Cường vô tình cầm lấy tay cô. Đâu được, cô ngồi xuống đây đi, tôi không phải khách khứa gì đâu. Vân Anh rút tay về. Dạ như vậy có tiện không ạ? Em sợ... Vân Anh bỏ lửng câu nói, bảo cười. Em sợ gì chứ? Cứ ngồi xuống ăn chung đi, trong nhà cả mà. Dạ, em cảm ơn ạ. Cường hỏi. Thế còn chị nhà nữa, các cháu đâu cả rồi anh? Bảo nhìn khách. Vợ tôi sẽ lên ngay, còn hai cô con gái nhà tôi chúng đã về ngoại nghỉ hè rồi. Ôi tiếc quá, tôi không được gặp các cháu. Hình như năm nào các cháu cũng được nhận thưởng ở cơ quan thì phải. Bảo cười. Chúng nó học gen của tôi mà. Lúc đó Dậu cũng vừa bước lên. Dậu liếc mắt nhìn chồng. Gen của ông hay gen của tôi đấy? Cường giàn hòa. Tôi nghĩ là của cả hai anh chị. Dậu ngồi xuống phía bên chồng. Cậu Cường nói thế còn được. Ông lúc nào cũng tưởng ông là nhất. Như thế đâu có được. Phải không cậu Cường? Cường mỉm cười. Anh chị hài hước thật đấy. Bảo gắp một đùi gà đặt vào bát của Cường. Cậu ăn đi. Tự nhiên đi. Là người nhà cả mà. Dạ anh cứ ăn đi ạ. Để tôi tự lấy thức ăn. Hai người đàn ông đã uống hết 2 lon bia. Vân Anh chủ động gắp thêm đá bỏ vào các ly trên bàn. Xong cô rót đầy 3 ly kia. Riêng cô thì chỉ một nửa. Vân Anh bưng ly của mình lên. Dạ em mời các anh chị ạ. Cường nhìn Vân Anh. Cô cũng biết uống bia đấy à? Dạ em uống được một chút ạ. Dậu bảo. Sao lại uống được một chút? Hôm nay có cậu Cường ở đây, em phải uống nhiệt tình vào chứ, thế mới vui. Mọi người đều uống, chẳng lẽ em ngồi nhìn à? Cường lên tiếng. Vân Anh chỉ uống được ít thì tùy cậu chị ạ, không cần ép. Dậu lắc đầu. Cậu thương hoa tiếc ngọc đấy à? Dạ đâu có. Vân Anh, đưa ly đây. Mọi người đều đầy ly, em như vậy là không được đâu nhá. Vân Anh chu môi. Dạ thôi mà chị. Nhưng cô cũng làm theo lời Dậu. Dậu rót đầy ly rồi đưa lại cho Vân Anh. Bây giờ em mời mọi người đi. Dạ nhưng em chỉ nhấp môi thôi nhá. Sao lại nhấp môi? Uống thử xem nào, không sao đâu. Vân Anh cười cười. Thôi được, em mà say là em bắt đền chị đấy. Ừ. Vân Anh lại bưng ly lên. Dạ em mời cả nhà. Vân Anh vừa uống chưa được nửa ly đã ho sặc sụa. Cường đưa cho cô tấm khăn giấy. Cô chưa quen nên chỉ uống từ từ thôi. Dạ em cảm ơn anh. Cả 4 người vừa ăn vừa nói chuyện vui vẻ. Vân Anh uống 2 ly thì mặt đã đỏ bừng. Cô đưa ly mình cho Dậu.
Chị Dậu, chị rót thêm cho em một ly nữa đi. Cường can ngăn. Thôi cô đừng uống nữa, cô uống thêm sẽ say đấy. Vân Anh ngước nhìn Cường. Sao mà say được? Dậu cầm ly của Vân Anh, rót vào đầy rồi đẩy về phía cô em họ. Đây, em uống không hết thì nhờ người ở bên cạnh uống nhé. Chị, em uống được mà. Vân Anh uống hết ly bia, giọng cô lè nhẹ. Chị Dậu, rót thêm. Cường lo lắng nhìn Vân Anh, nhưng Dậu lại rót tiếp cho Vân Anh. Nhưng lần này Vân Anh không uống. Cô đưa mắt nháy với Dậu. Lập tức Dậu đứng lên. Tôi mời hai anh một ly, không lẽ chỉ để mình Vân Anh uống? Bảo hưởng ứng ngay. Nào, nâng ly vì tất cả chúng ta nào. Đúng lúc Cường bưng ly lên thì nhanh như chớp, Vân Anh thò tay vào túi áo rồi búng tay mấy cái vào ly bia của anh. Dậu thấy hình như có chất bột trắng rơi ra. Vân Anh lắc nhẹ ly bia nâng lên rồi lại bỏ xuống. Hình như em say rồi hay sao ấy. Cường quay sang Vân Anh. Vậy thì cô không nên uống nữa đâu. Vân Anh vung tay lên, người hơi lắc lư. Nhưng còn ly bia này thì sao? Em phải uống hết chứ. Dậu chắt lưỡi. Cái con bé này say thật rồi. Mọi lần nó đâu có uống hết ly bia mà giờ thì... Bảo gắt Dậu. Cũng tại em cứ ép Vân Anh. Vân Anh cười lớn. Anh chị đừng cãi nhau vì em. Em có say đâu. Phải không anh Cường? Vân Anh cầm ly lên như muốn uống tiếp, nhưng Cường đã giật ly bia lại trong tay cô. Cô say rồi, để tôi uống giúp cô. Vân Anh lắc đầu. Không được, tôi không cần anh giúp. Tôi vẫn còn uống được mà. Dậu thở ra. Em say rồi, để cậu Cường giúp đi. Mà cái con bé này, sau này uống nhiều thế không biết. Cậu Cường đúng là ga lăng thật. Ai mà làm vợ cậu sướng phải biết. Nghe nhắc đến vợ, Cường ngước nhìn đồng hồ đeo tay rồi đặt ly bia xuống bàn. Nghe chị Dậu nhắc tôi mới nhớ, tôi có hẹn với vợ sẽ về nhà sớm. Có lẽ uống xong ly này, anh chị cho phép tôi kiếu. Dậu cười khúc khích. Thời đại nào rồi mà còn có người đàn ông ngoan như cậu vậy? Ngồi chơi thêm chút nữa đi. Đã đến đây rồi, cậu phải ở lại chơi. Bộ cậu chê nhà tôi không tiếp đón cậu tử tế hay sao? Dạ không phải vậy đâu. Tôi chỉ sợ làm phiền anh chị thôi. Có gì đâu mà phiền. Chỉ cần ít bữa lên trưởng phòng, chị đừng quên chúng tôi là được. Cường mỉm cười. Vẫn chưa biết thế nào chị ạ. Việc cơ quan không nên bàn ở đây. Nhưng tôi thấy anh Bảo là người xứng đáng, nhiều kinh nghiệm. À đúng rồi, ở đây mình chỉ uống rượu nói chuyện thôi. Mời mọi người uống với tôi một ly nào. Bảo cũng phụ họa với vợ, bưng ly của mình lên đưa về phía Cường. Vậy tôi mời cậu ly cuối nhá. Dậu lắc đầu. Sao lại là ly cuối? Mỗi người mời nhau một ly nữa. Vân Anh đã say cho miễn, nhưng phải uống hết ly này. Cường cầm ly bia của Vân Anh lên. Thôi chị tha cho Vân Anh đi, tôi tình nguyện uống thay. Được. Bảo gật gật rồi đưa ly bia lên uống một hơi cạn luôn. Xong Bảo lưa cái ly không về phía Cường. Nào đến phiên cậu. Cường không nhận ra ánh mắt gian xảo của Bảo. Anh bưng ly bia lên miệng. Uống hết nửa ly anh bỏ xuống bàn. Nhưng Bảo không tha. Cậu phải uống hết đi, không thì đưa cho Vân Anh. Tôi uống mà. Vân Anh cười to. Để em uống cho anh Cường. Nói xong Vân Anh làm như say lắm, gục đầu xuống bàn. Dậu sang đỡ Vân Anh xuống nhà sau. Cường lại bưng lên uống nốt ly bia. Anh cười cười. Thế được chưa anh Bảo? Nụ cười của Cường bỗng trở nên méo sạch. Cường mở miệng định nói gì đó, nhưng anh chưa kịp nói gì thì tự dưng thấy chóng mặt. Các hình ảnh trước mắt phút chốc xoay tròn. Cường nằm gục mặt xuống bàn không còn biết gì nữa. Vân Anh lúc này không còn vẻ say sưa nữa. Dậu vừa buông tay, Vân Anh đã nhanh chóng quay lại lay vai Cường. Anh Cường, anh Cường. Cường ngồi yên không lên tiếng. Vân Anh nhìn hai vợ chồng Dậu nhỏ giọng. Anh ấy mê rồi chị Dậu ơi. Bảo phá lên cười. Xong rồi.
Dậu đứng lên bảo chồng. Thôi đừng cười nữa, chưa xong đâu. Anh phụ với em và Vân Anh mang anh ta vào phòng đã. Cho anh ta vào phòng mình à? Sao lại phòng mình? Sang phòng các con chứ. Anh chưa già mà cứ quên trước quên sau. Bị vợ mắng thế nhưng Bảo cũng chỉ biết cười trừ. Bảo mừng rỡ vì xem như kế hoạch Dậu vạch ra đã thành công hơn một nửa. Bảo đến gần Cường, ôm lưng Cường kéo ra. Nhưng Cường nặng quá, phải khó khăn lắm Bảo mới đưa anh ta ra khỏi cái ghế đang ngồi. Bảo để anh ta nằm dưới sàn nhà, suy nghĩ cách để đưa anh ta ra nhà sau. Cuối cùng Bảo cũng nghĩ ra cách. Bảo lật người Cường vào chiếc võng, rồi luồn cây gỗ vặn chặt ở nhà bếp vào. Bảo một đầu, đầu kia là Dậu, vì Vân Anh nói không quen gánh. Mấy lần Cường tự dưng cử động, làm Bảo lo sốt vó. Rồi cuối cùng vợ chồng Dậu cũng đưa được Cường vào phòng hai cô con gái. Ba người xúm vào khiêng Cường đặt lên cái giường rộng kê sát tường. May mà cái giường thấp, chứ nếu không cũng khó lòng mà đưa được Cường lên. Dậu lẩm bẩm. Lão này ăn cái giống gì mà nặng thế không biết. Bảo cũng thở dốc. Ôi giời, mệt bơ hơi tai. Dậu giục chồng. Ông cởi hết quần áo lão ta ra đi, nhanh lên. Tôi nghe người bán nói thuốc mê này có tác dụng không lâu lắm đâu. Mình mà làm chậm quá, lão tỉnh dậy là xem như công cốc đấy. Được rồi, để đó cho tôi. Bảo trèo lên giường, lật ngửa người Cường ra, bắt đầu cởi từng nút áo sơ mi của Cường. Mới cởi mấy nút, Bảo thấy bên trong áo sơ mi Cường còn mặc chiếc áo may ô cộc tay. Bảo lẩm bẩm. Cái thằng cha này ăn mặc gì mà như tu sĩ thế này, lớp ngoài lớp trong. Bảo nhìn Dậu đang tròn mắt đứng nhìn. Bà này, đến phụ với tôi một tay coi, chứ mình tôi mà cởi xong đồ lão mặc, chắc lão đã tỉnh lại mất. Dậu lập tức trèo lên giường giúp chồng. Hai vợ chồng hì hục cởi từng thứ một, mặt Dậu nhăn lại. Hai vợ chồng không để ý Vân Anh đang bí mật chụp mấy kiểu ảnh bằng điện thoại. Sau đó cô nhanh chóng đặt điện thoại ở một góc trên chiếc tủ sách, hướng về phía giường và mở chế độ quay. Đến khi Bảo đang lột tiếp chiếc quần trong của Cường thì chuông điện thoại reo lên. Vân Anh giật nảy mình, nhưng tiếng điện thoại vừa phát ra từ phía chỗ Bảo đang ngồi. Bảo ráo rát nhìn quanh, rồi quay người sang chỗ chiếc quần dài vừa cởi ra của Cường. Thì ra là điện thoại của Cường. Bảo lấy chiếc điện thoại ấn vào nút từ chối, sau đó tắt nguồn luôn cho lành. Dậu thở phào nhẹ nhõm. Cô cứ lo tiếng chuông điện thoại làm Cường thức dậy, lúc này thì sôi hỏng bỏng không. Nhưng không, Cường vẫn nằm yên, miệng ngáy khò khò. Dậu hỏi. Ai gọi lão Cường vậy? Tôi không biết. Hay là vợ lão? Vợ lão thì sao chứ? Nhỡ bà mò tới nhà mình thì sao? Ôi giời, lão Cường còn chưa rành đường, bà biết đâu mà tìm. Ha. Hai người vừa nói chuyện vừa tiếp tục cởi hết đồ trên người Cường ra, rồi không nhịn được cười khi thấy Cường đang trần truồng nằm đó. Dậu thốt lên. Nhìn cũng hấp dẫn thiệt đó. Bảo trừng mắt nhìn vợ. Bà nhìn cái gì mà nhìn ghê thế? Xem bộ bà mê trai rồi có phải không? Hay là bà lên nằm với lão đi, tôi chụp cho vài bơ, đỡ tốn tiền. Cái ông này ăn nói gì kỳ cục vậy? Em gái nó cười cho đấy. Dậu quay sang Vân Anh. Vân Anh, cởi đồ ra đi em. Vân Anh liếc Bảo. Chị nói anh Bảo ra ngoài đi đã. Bảo cười. Ôi, đằng nào anh cũng còn phải tác nghiệp cơ mà. Em mà cũng biết ngại nữa sao? Nhưng Dậu đã xô chồng ra ngoài, khép cửa lại, giục Vân Anh. Nào, nhanh đi em. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong phần 1 của truyện ngắn Lẽ Đời của tác giả Phạm Thị Xuân. Xin hẹn gặp lại quý vị ở phần 2 của bộ truyện này. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.